mình cho nên là thịt con chim.
Hello, xin chào anh chị em. Con chim một câu ấy, con non mình nhà sẽ nước khu vực bên này nhé. Trong ổ cho gà đi. Có để đây hai quả trứng lên không nhỉ? Đây là bên này. Cái ổ bên này có 2-3 cái ổ nó đã đẻ rồi nhá. Đấy, bây giờ mình thêm rơm vào đấy thôi. Ủi này cho gà đẻ mọi người.
Thế mọi người nhé, mình sẽ dỡ bỏ lại những miếng tôn này. Đấy, mình sẽ chặt một số cây tre về mình rào lại, cải tạo cái khu vườn này. Mình lấy miếng tôn này sẽ chắn ở bên kia cho gà đỡ ra. Thì mọi người cùng theo dõi video mình cải tạo ở khu vườn này nhé. Mọi người xem được video thì cho mình xin một like, một đăng ký nhé. Xin chào mọi người nhé. Hôm nay ở nhà mình sẽ bắt đầu mình làm lại cái cải tạo cái khu chuồng trại này. Mình đã xin được một ít rơm này. Đây, xin lại được một ít rơm ở đây rồi nhé. Mình sẽ đi cải tạo là cái chỗ cho gà đẻ. Vậy ra ngoài khu vườn này mình sẽ chặt một số cây lại, mình rào lại cái khu vườn ở ngoài này. Thì anh chị em theo dõi video cho mình một like, một đăng ký để mình cải tạo lại cái khu vườn này, rào lại để cho gà đỡ vào.